Bạn có biết vì sao người chết nhất định phải đặt thi thể trong nhà chính không? Đó là để ngăn người chết nghĩ rằng mình chỉ đang ngủ và cứ thế ở lại trong nhà mãi. Ban đầu tôi khinh thường lời nói này, cho đến khi ông tôi qua đời. Một loạt chuyện xảy ra khi tôi về quê chịu tang, khiến tôi không thể không tin đó là sự thật. Tôi là người được ông một tay nuôi lớn. Cứ tưởng sau khi tốt nghiệp đại học, tôi sẽ có thể phụng dưỡng ông tốt rồi. Nhưng tôi không ngờ ngày tốt nghiệp lại nhận được điện thoại báo tang từ trưởng thôn, nói rằng ông tôi đã mất. Ngày hôm sau, tôi vội vã chạy về nhà. Tôi thấy linh đường đã được dựng trong nhà chính. Trưởng thôn liền bảo tôi chiêm ngưỡng dung nhan. Ông ấy gọi vài người hàng xóm, nhấc nắp quan tài lên, rồi gỡ tờ tiền giấy che mặt ông tôi ra. Tôi thấy ông nằm trong quan tài, như thể đang ngủ vậy, hoàn toàn không giống một người đã chết. Nỗi buồn tôi kìm nén suốt quãng đường, bỗng chốc bùng nổ. Tôi òa lên khóc. Trưởng thôn thấy vậy, một tay đẩy tôi ra, rồi đưa tay lau má ông. Vừa lau mồ hôi, vừa quay đầu lại mắng tôi đồ chó con. Nước mắt làm sao có thể rơi xuống mặt tiên nhân được. Trưởng thôn lại khuyên tôi, ông cháu là ra đi trong giấc mơ, không chịu đau khổ. Đây là hỉ tang, cháu đừng quá đau buồn. Nói xong, trưởng thôn liền động tay đẩy nắp quan tài. Nhưng tôi loáng thoáng thấy khóe miệng ông tôi hình như nhếch lên một chút so với trước. Sau khi đẩy nắp, dưới sự giúp đỡ của bà con hàng xóm, tôi mặc tang phục, quỳ trước linh cữu ông tôi vái lạy suốt cả ngày. Tôi đều trong trạng thái mơ mơ màng màng, không dám tin ông đã thật sự rời bỏ tôi. Cho đến ngày thứ hai, khi họ hàng đến viếng, tôi mới cảm thấy khá hơn một chút. Không biết có phải là ảo giác không, khi cùng họ hàng chiêm ngưỡng dung nhan ông, tôi phát hiện khóe miệng ông trên mặt dường như nhếch lên rõ ràng hơn trước. Họ hàng thấy cảnh này an ủi, nói rằng kiểu ông tôi ra đi với nụ cười trên môi thế này, mấy trăm năm mới gặp được một người, và một khi đã xuất hiện, thì đó là những người chết sẽ lên trời làm thần tiên. Có người thân còn chứng minh rằng mặt ông tôi chẳng có nếp nhăn nào, không thành tiên thì là gì. Nghe những lời này, tôi mới chợt nhận ra, da mặt ông tôi quả thật săn chắc hơn so với những gì tôi thấy hôm qua. Nhưng tôi không nghĩ nhiều, chỉ nghĩ là mình đã nhìn nhầm. Vì điều kiện gia đình có hạn, pháp sự chỉ làm 3 ngày. Đến rạng sáng ngày thứ tư thì đưa tang lên núi. Trước đó, thầy pháp sư gọi chúng tôi nhìn ông lần cuối cùng. Ngay khoảnh khắc nắp quan tài được nhấc lên, thi thể ông tôi lại đang cười to với chúng tôi. Hơn nữa, da mặt ông còn trở nên săn chắc hơn. Những nếp nhăn trên mặt trước đó cũng hoàn toàn biến mất. Tất cả chúng tôi đều ngỡ người ra. Từng người một đều nhìn về phía thầy pháp sư, hỏi ông ấy tại sao lại như vậy. Nhưng thầy pháp sư cũng chỉ lắc đầu nói, ông ấy đã làm pháp sư bao nhiêu năm nay, đây là lần đầu tiên gặp phải tình huống này. Đến nỗi cuối cùng ông ấy còn quay lại hỏi chúng tôi, còn có muốn an táng theo kế hoạch không? Gặp phải chuyện như vậy, họ hàng không dám quyết định, ai cũng nhìn tôi chờ quyết định. Tôi biết người lớn tuổi đều quan trọng việc an nghỉ, huống hồ ngày giờ cũng đã định rồi. Nếu thay đổi đột ngột, không chừng bà con sẽ bàn tán. Vì vậy tôi đành cứng họng nói, chắc là do cơ co thắt gây ra, không có gì đâu, cứ theo kế hoạch mà lên núi. Ở làng chúng tôi, trước khi người quá cố lên núi, thầy cúng sẽ làm một đoạn pháp sự trước đoàn, rồi dùng kiếm gỗ đào đập vỡ những mảnh ngói úp ngược trên đất. 8 người khiêng quan tài sẽ theo tiếng mà nhấc quan tài lên, rồi đi thẳng một mạch, trực tiếp khiêng quan tài đến mộ. Nhưng vấn đề lại xảy ra ở đây, thầy cúng làm phép xong, sau đó một kiếm chém xuống, những mảnh ngói lại không vỡ. Lần này những người đến đưa tang, sắc mặt lập tức đều trở nên khó coi. Vì ở làng chúng tôi có một điều kiêng kỵ, nói rằng một kiếm chém xuống, nếu ngói vỡ càng nhiều, thì có nghĩa con cháu đời sau của người này càng đông. Ngược lại nếu ngói không vỡ, có nghĩa là gia đình này rất có thể sẽ tuyệt tử. Chính vì điều này, nên khi đạo sĩ chuẩn bị ngói, đều chọn loại ngói cũ, chỉ cần bóp nhẹ là vỡ, chỉ là để chém một cái là vỡ. Trường hợp như ông tôi, cả làng đây là lần đầu tiên gặp phải. Mọi người nhanh chóng bàn tán rằng ông tôi có phải ra đi không an lòng, trong lòng vẫn còn oán khí, nên ngói mới không thể vỡ. Thầy cũng mặc kệ mọi chuyện, lại lần nữa nhấc kiếm chém xuống, nhưng ngói vẫn không vỡ. Lúc này trên mặt thầy cũng lấm tấm mồ hôi, khẽ gọi vào miếng ngói, ông ơi, chẳng lẽ ông thực sự muốn tuyệt tử? Sau khi ông ấy gọi xong, lại lần nữa chém xuống, lần này ngói vỡ tan theo tiếng, nhưng kiếm gỗ đào trong tay ông cũng gãy làm đôi. Thầy pháp bên cạnh vội vàng đốt pháo. 8 người khiêng quan tài liền nhấc quan tài lên, đi theo sau thầy cúng hướng về phía mộ. Sau khi đến mộ địa mà thầy cúng đã chọn trước, thầy cúng làm một lúc pháp sự xong, liền bảo tôi và anh họ về trước. Đây là phong tục của làng, khi người lớn tuổi nhập thổ, người thân cách thế hệ không thể có mặt. Sau khi về đến nhà, tôi cố nén nước mắt ngồi trong sân nhìn bóng dáng bà con ra vào. Theo lý mà nói, lúc trời gần sáng, 8 người khiêng quan tài và thầy cúng nên đã về rồi. Nhưng mãi đến trưa vẫn không thấy bóng dáng họ. Mãi đến khi trời gần tối, bên ngoài cửa mới truyền đến tiếng bước chân lộn xộn. Tôi biết là họ đã về, nhưng điều tôi tuyệt đối không ngờ tới, không chỉ có 8 người khiêng quan tài và thầy cúng trở về, mà còn có người cùng họ trở về. Đó chính là ông tôi. Đúng vậy, là chiếc quan tài đen tuyền của ông tôi đã được họ khiêng lên núi bằng cách nào, lại được họ khiêng trở về bằng cách nào. Quan tài ông tôi đi rồi lại về. Chuyện này lập tức lan truyền khắp làng, họ đều vội vàng đến xem náo nhiệt. Sân nhà nhanh chóng chật kín người. Chẳng bao lâu, trong sân vang lên đủ thứ tiếng, đều là nói xấu gia đình tôi, rằng thảo nào ngói không thể vỡ,
Thì ra ông tôi chết vẫn còn oán hận không chịu hạ táng, còn nói người chết làm sao mà cười được. Là ông đạo sĩ khiêng quan tài không để ý đến những người đàm tiếu đó, chỉ gọi 8 người khiêng quan tài và dựng một cái lán che nắng tạm bợ quanh quan tài. Sau khi làm xong những thứ này, ông đạo sĩ mới nói với bà con lối xóm rằng ông ấy chưa xem ngày. Đúng vậy, đợi ông ấy xem được ngày rồi sẽ lên núi lại. Nói xong, ông ấy liền đuổi cả bà con xem náo nhiệt và 8 người khiêng quan tài đi, và đích thân đóng cổng sân lại. Rồi ông ấy ngồi phịch xuống bên đống lửa trong sân, cau mày hút thuốc liên tục. Tôi đi qua hỏi ông đạo sĩ rốt cuộc là chuyện gì. Ông ấy cáu kỉnh trả lời tôi rằng còn có thể là chuyện gì nữa, chưa xem được ngày tốt chứ sao. Nói xong, ông ấy chỉ lo hút thuốc, không thèm để ý đến tôi nữa. Cuối cùng, chú họ đã ở trên núi cả ngày mới nói cho tôi biết là hố chôn gặp vấn đề. Họ đã đổi 9 chỗ liên tiếp, nhưng không ngoại lệ đều đào ra nước, lại còn là loại nước không thể nào tát cạn được. Thấy trời sắp tối rồi, họ sợ đào tiếp sẽ xảy ra chuyện, thế nên lại khiêng quan tài về. Theo lẽ thường mà nói, đám tang không có đường quay lại, quan tài đã khiêng đi, dù thế nào đi nữa cũng phải chôn cất, tuyệt đối không có chuyện khiêng về lại. Nhưng chuyện này quá kỳ lạ, họ không dám để quan tài trên núi, đào hố ở cùng một chỗ mà ra nước. Tôi tin, nhưng liên tiếp đổi 9 chỗ đều đào ra nước, xác suất của chuyện này e là còn thấp hơn cả trúng số. Tôi nhìn qua quan tài của ông nội, nghĩ đến nụ cười kỳ quái của ông nội, trong lòng rợn tóc gáy, bỗng nhiên không còn chú ý. Lúc này, ông đạo sĩ dụi tàn thuốc, kêu tôi ra ngoài sân. Thấy xung quanh không có ai liền nói với tôi, lần đầu con nhìn ông nội, e là nước mắt đã rơi vào mặt ông ấy rồi. Nghe lời này, đầu tôi ong lên một cái, vội vàng hỏi có phải ông nội vì chuyện này nên không chịu đi. Ông đạo sĩ không nói phải cũng không nói không phải, chỉ nói với tôi rằng tôi sẽ đến thị trấn mời người về, con hãy cẩn thận trông chừng quan tài, đừng để đèn dưới quan tài tắt. Nói xong ông ấy liền đi. Ngay sau đó là chú họ, bọn họ, đây là điều họ đã nói trước, đợi ông nội lên núi xong là phải về đi làm. Sau khi họ đi, màn đêm hoàn toàn buông xuống. Trong cái sân rộng lớn chỉ còn lại tôi và chiếc quan tài đen kịt của ông nội. Đầu óc tôi tràn ngập câu hỏi của ông đạo sĩ, trong lòng tự trách hết lần này đến lần khác, đồng thời còn chú ý đến ngọn đèn trường minh dưới quan tài. Thời gian từng phút từng giây trôi qua, trong làng hoàn toàn yên tĩnh. Thế nhưng ngay lúc này, một trận gió thổi qua, đèn trường minh tắt phụt. Tôi đột nhiên nghe thấy một tiếng bộp truyền ra từ chiếc quan tài đen kịt đối diện tôi. Chỉ thấy nắp quan tài đen kịt đang từ từ nhô lên. Chẳng lẽ ông nội muốn đẩy nắp quan tài ra sao? Ý nghĩ vừa thoáng qua, nắp quan tài liền bộp một tiếng bị hất tung xuống đất. Rồi tôi thấy ông nội mặc bộ y phục màu xanh lam theo hình thú từ từ ngồi dậy, quay lưng về phía tôi, bò ra khỏi quan tài. Tôi rất muốn gọi ông ấy, nhưng giọng nói mắc kẹt ở cổ họng, cứ thế không thể thốt ra được. Cả người cứ như bị đóng băng vậy, chỉ có thể ngồi đó chân chân nhìn mà không làm gì được. Lúc này tôi vẫn còn ôm hy vọng rằng liệu ông có chết thật không. Nhưng vừa có ý nghĩ đó, ông tôi đã lùi lại một bước về phía tôi. Ngay sau đó, ông đứng yên tại chỗ một lúc, rồi đột nhiên chân ông chuyển động, cứ như đang chảy nước rút vậy, thoáng cái đã lùi lại trước mặt tôi. Tôi sợ đến nỗi suýt quên cả thở, chỉ chân chân nhìn ông từ từ ngồi xổm xuống, sau đó vươn hai tay ra phía sau đặt hai bên đống lửa trại, giống như đang sưởi ấm vậy. Ngay khi tôi đang lúng túng không biết làm gì, đầu ông đột nhiên quay lại không một dấu hiệu báo trước, để lộ khuôn mặt tái nhợt với nụ cười ma quái, nhưng không hề có nếp nhăn. Tôi hét lên một tiếng rồi ngất đi vì sợ hãi. Khi tôi tỉnh dậy lần nữa, tôi thấy mình đang nằm trên giường, trưởng thôn đang ngồi trên ghế đối diện hút thuốc. Ông ấy nhăn nhó nhìn tôi tỉnh lại. Ông ấy lập tức thở phào nhẹ nhõm, liên tục nói tỉnh lại là tốt rồi, tỉnh lại là tốt rồi. Nghe thấy vậy, tôi lập tức nhớ lại chuyện tối qua. Tôi vội vàng hỏi, ông đâu? Trưởng thôn nói, con đừng vội lo cho ông con. Ta hỏi con, tối qua tại sao con lại ngủ trên quan tài vậy? Tối qua không phải bị sợ hãi mà ngất đi sao? Làm sao con có thể ngủ trên quan tài được? Trưởng thôn nói, con không chỉ ngủ trên quan tài, mà còn là loại gọi mãi không tỉnh. Ta cứ tưởng hồn phách con bị ông con mang đi rồi. May mà con tỉnh lại trước khi con ngất đi. Trong sân chỉ có con và ông. Chẳng lẽ ông đã bế con đặt lên quan tài sao? Vậy là thật sự ông không nỡ, muốn mang con theo cùng sao? Tôi nhất thời không còn biết làm sao. Trưởng thôn thấy tôi mặt đầy hoảng sợ, vội vàng an ủi tôi, con đừng sợ, đợi thầy cúng về, hỏi ông ấy sẽ biết chuyện gì đã xảy ra. Tôi gật đầu, không nói gì, nhìn ra cửa sổ hơi sáng, trời cuối cùng cũng sắp sáng rồi. Chắc chắn quan tài đã được đưa về trước. Ông bà tôi và tôi đi đặt quan tài. Tôi ngồi dưới mái hiên, đợi thầy cúng về. Tôi nhìn quan tài ông mà không nói một lời, vẫn không chịu tin rằng ông sẽ làm chuyện hại tôi. Còn trưởng thôn thì lại nhải, nói không ngừng, đại khái đều liên quan đến thầy cúng, nói rằng ông ấy đi mời thầy phong thủy, đợi họ về rồi thì mọi chuyện sẽ được giải quyết. Không lâu sau, ngoài cửa truyền đến tiếng ồn ào từ nơi đặt quan tài. Trưởng thôn lập tức đứng dậy, với ánh mắt tươi cười nói, chắc chắn là thầy cúng, lão Trần đã về rồi. Nói đoạn ông ấy kéo tôi đi, nhưng chịp ra khỏi sân, đã thấy mấy người dân làng chạy tới lớn tiếng gọi trưởng thôn nói, trưởng thôn gặp chuyện rồi, ông Trần chết trong cái hố đầu tiên chú Hữu đào. Nghe những lời này, tôi chỉ cảm thấy đầu óc trống rỗng, người cũng suýt không đứng vững, ngã quỵ xuống đất.
Tôi không biết mình bị họ đẩy ra khỏi sân như thế nào, chỉ biết đi theo họ chạy lên núi. Trưởng thôn cứ hỏi mãi, rốt cuộc đây là chuyện gì vậy? Ông ấy không phải đi trấn mời thầy phong thủy cắt mạch, sao lại chết trên núi? Mấy người dân làng vừa chạy, vừa nói chen chúc, cuối cùng cũng kể rõ mọi chuyện. Người phát hiện thầy cúng chính là mấy thanh niên trai tráng này. Họ hẹn nhau sáng sớm lên núi chăn bò. Vì con đường vào núi không xa mộ ông nội, nên họ thấy thầy cúng quỳ trước cái hố, không ngừng dập đầu. Đúng lúc họ tò mò định xem có gì lạ thì lại thấy thầy cúng đứng dậy, quay người đi ra ngoài. Họ vừa thất vọng, vừa định tiếp tục vào núi, thì thấy thầy cúng đột nhiên dừng lại, sau đó chạy lùi nhanh chóng, không chút do dự lao vào cái giếng cạn. Ban đầu họ còn tưởng đây là một nghi thức nào đó của thầy cúng, kết quả lại thấy thầy cúng ra sức giãy giụa trong hố, hai chân thậm chí còn đạp lên trời, nhưng nửa thân trên lại không thể nhấc ra, cứ như thể đầu bị người ta nhấn xuống nước vậy. Lúc này họ mới biết có chuyện rồi, thế là vội vàng chạy đến trước hố. Nhưng khi họ chạy đến nghĩa địa thì phát hiện thầy cúng đã chết hẳn, một người lớn, bị chết đuối trong nước sâu chưa đến đầu gối. Chuyện này mà lan ra, ai sẽ tin chứ? Mà đáng sợ hơn là khi họ khiêng thầy cúng ra ngoài, họ thấy rõ khóe miệng thầy cúng nở một nụ cười vô cùng quỷ dị, giống hệt nụ cười trên mặt ông nội tôi. Nghe xong, đầu óc tôi như một mớ hỗn độn, đến cả việc mình leo lên núi thế nào cũng quên mất. Chỉ biết khi đến mộ ông nội thì thấy thi thể thầy cúng nằm cạnh hố mộ, nhưng khi tôi nhìn thấy biểu cảm trên mặt thầy cúng thì lại như bị một cú đấm mạnh vào mặt, khiến tôi liên tục lùi lại, cuối cùng trực tiếp ngã phịch xuống đất. Trưởng thôn không tin, cứ liên tục gọi ông Trần, cuối cùng cũng giống tôi, cũng ngồi phịch xuống đất, lấy thuốc lá cuộn trong túi ra, hút từng hơi một. Không biết qua bao lâu, ông ấy mới đứng dậy lại, nói với mấy người kia, khiêng người này về đi, nếu có ai hỏi thì cứ nói là do bệnh tim. Mấy thanh niên trai tráng đó nhìn nhau, rồi lại nhìn tôi một cái rồi đều gật đầu. Tôi mơ mơ màng màng đi theo họ xuống núi. Vừa vào làng thì trưởng thôn liền bảo họ đến nhà thầy cúng để sắp đặt linh đường, còn ông ấy thì dẫn tôi về nhà. Sắp về đến nhà, tôi và trưởng thôn đều nghe thấy trong sân vọng ra những tiếng động trầm đục nặng nề. Chúng tôi nhìn nhau, đều nghe ra tiếng này, chỉ có tiếng gõ quan tài mới có thể phát ra. Chẳng lẽ đèn trường minh đã tắt rồi sao? Mặc dù sợ hãi, nhưng tôi và trưởng thôn vẫn chạy nhanh vào sân, rồi thấy một người đàn ông trung niên lưng hơi gù, một nông dân, đang cầm rìu cạy nắp quan tài của ông nội tôi. Chưa kịp đợi tôi tức giận thì thấy trưởng thôn vội vàng chạy tới, nắm chặt tay người nông dân đó, hầu như bật khóc nói, ông Vương, cuối cùng ông cũng đến rồi. Nếu ông không đến nữa, tôi không biết phải kết thúc thế nào. Tôi không quen người này, cũng không biết tại sao trưởng thôn lại cung kính với anh ta như vậy, chỉ biết anh ta cạy nắp quan tài ông nội tôi. Tôi thề không đội trời chung với anh ta. Ông Vương xua thở dài hỏi một câu, Trần Cốc Tử đâu rồi? Trần Cốc Tử là tên của thầy cúng. Trưởng thôn nghe vậy liếc nhìn tôi, rồi hạ giọng, vâng, ông Vương nói anh ta gặp chuyện rồi. Tôi thấy ông Vương rõ ràng sững sờ một chút, rồi hỏi trưởng thôn, chết đuối à? Nghe lời này, tôi và trưởng thôn đều sững sờ. Chuyện của thầy cúng chỉ có vài người chúng tôi biết, tại sao một người lạ lại biết? Thấy chúng tôi không nói gì, ông Vương lại thở dài một tiếng, tự mình nói một câu, vẫn đến muộn rồi. Trưởng thôn hỏi ông ta, ông lão Trần không đến thị trấn, mời ông đến sao? Hai người không đến cùng nhau à? Ông Vương nghe lời này, liền hỏi ngược lại ngay tại chỗ, trưởng thôn, anh ta tìm tôi khi nào? Tôi chưa từng gặp anh ta. Nghe đến đây, đầu tôi lập tức nổ tung. Tôi và trưởng thôn đều nghĩ ông Vương là do thầy cúng mời đến, kết quả anh ta lại nói chưa từng gặp thầy cúng. Nhưng nếu là như vậy, vậy tại sao ông Vương lại đến làng chúng tôi? Hơn nữa, thời gian lại trùng khớp thế này, thật trùng hợp. Ông Vương thở dài một tiếng, ta là do ông nội cháu gọi đến. Lại một cái nữa, hôm nay sấm nổ vang trời, đầu óc tôi trống rỗng. Ông nội tôi đã chết mấy ngày rồi, làm sao ông có thể đến thị trấn gọi ông Vương đến? Hay là những gì tôi thấy đêm qua thực ra không phải là mơ, mà là ông nội tôi thực sự đã bỏ ra khỏi quan tài, rồi đi bộ đến thị trấn để thông báo cho ông Vương? Ông Vương nói, 6 ngày trước, ông nội cháu đến thị trấn tìm tôi, bảo tôi 7 ngày sau đến làng các cháu có việc muốn bàn bạc với tôi. Tôi nghĩ sẽ đến sớm một ngày, không ngờ vẫn đến muộn. 6 ngày trước chẳng phải là một ngày trước khi ông nội tôi chết sao? Chẳng lẽ nào ông ấy đã biết trước mình sẽ chết, và biết rằng sau khi chết sẽ có chuyện xảy ra? Sau khi ông Vương nói xong, không để ý đến sự kinh ngạc của tôi và trưởng thôn, mà lại cầm lấy rìu, chuẩn bị tiếp tục cạy quan tài. Tôi vừa định bước lên ngăn cản, thì nghe thấy anh ta hừ lạnh một tiếng, cháu có muốn tiếp tục nằm trên quan tài không? Tôi vội vàng nhìn về phía trưởng thôn, nhưng chưa kịp mở lời thì anh ta đã nói trước, chuyện này tôi chưa kể cho bất cứ ai, nhưng nếu không phải trưởng thôn nói thì người nông dân này làm sao mà biết được? Ông Vương không để ý đến câu hỏi của tôi, chỉ trong nháy mắt đã nhổ hết đinh trên nắp quan tài, rồi anh ta kéo trưởng thôn lùi sang một bên, nói với tôi, mở quan tài. Ông nội tôi vốn dĩ đã đủ vất vả khi lên núi rồi lại xuống núi, bây giờ còn phải cạy quan tài lại. Từ xưa đến nay, chỉ những người bị phơi xác mới bị người ta mở quan tài ra lần nữa. Sao tôi có thể đồng ý mở quan tài ông nội tôi chứ? Thấy tôi không nhúc nhích, ông Vương lại hừ lạnh một tiếng, không muốn làng các ông lại chết người thì mau mở quan tài ra. Tôi không hiểu lời ông ta nói là có ý gì. Trưởng làng cũng vậy, đứng nhìn chằm chằm.
Ông Vương đợi lời giải thích của ông ấy. Ông Vương nói, sau khi chú Hữu lên núi, thằng ngốc Trần Cốc Tử đã cho người đào 9 cái hố trước sau. Nếu tôi không đoán sai, hắn ta chắc chắn đã chết trong cái giếng đó rồi. Điều này có nghĩa là gì? Ông có biết không? Sau khi trưởng làng lắc đầu, ông ta tiếp tục nói, điều này có nghĩa là 8 người đào hố chôn kia, từng người một đều sẽ chết. Những người đào hố chôn chính là những người khiêng quan tài. Họ không ít không nhiều, vừa đúng 8 người. Trưởng làng sợ đến mức đứng không vững nữa, trực tiếp nắm lấy tay ông Vương hỏi, giờ phải làm sao? Ông Vương, ông giúp một tay đi, làng không thể chết thêm người nữa. Ông Vương không nói gì, chỉ nhìn tôi. Trưởng làng lập tức hiểu ý ông ta. Ông ấy đi đến trước mặt tôi. Thằng khốn, mày tin tao đi, ông Vương sẽ không hại ông nội mày đâu. Ông ấy bảo mày mở quan tài cũng là vì tốt cho mày. Bây giờ đầu óc tôi rất hỗn loạn, hoàn toàn không biết phải làm sao cho phải. Nhưng bảo tôi mở lại quan tài của ông nội, tôi thực sự không làm được. Trưởng làng vẻ mặt lo lắng. Nếu mày không làm được chuyện này, để tao đi mở quan tài. Ông nội mày có chuyện gì cứ đổ lỗi cho tao, mày xem có được không? Đương nhiên tôi không muốn, nhưng tôi còn chưa từ chối. Một bên, ông Vương liền nói, tiểu đệ Trần, chú không thể động vào quan tài ông nội nó được. Ngoài nó ra, không ai khác có thể mở được. Ai mở người đó chết? Trưởng làng lo lắng hỏi. Tại sao? Chết sẽ như vậy. Ông Vương hừ lạnh một tiếng. Bởi vì nó đã nhỏ một giọt nước mắt lên mặt ông nội nó, khiến ông nội nó sau khi chết vẫn mỉm cười. Tôi lại một lần nữa bối rối. Ông Vương còn chưa từng gặp thầy cúng, vậy sao ông ấy biết trên mặt ông nội tôi có nụ cười? Ông Vương bực mình nói, người chết mỉm cười, người sống bị mất hồn. Cái đạo lý đơn giản như vậy mà mày cũng không hiểu. Ai đi mở quan tài thì hồn phách người đó sẽ bị mất. Mày là cháu trai của ông ấy, sao ông ấy có thể để mày mất hồn phách được? Ông Vương ngừng lại một chút rồi tiếp tục nói, cho dù ông ấy muốn mày đổi tang, mày bây giờ vốn đã đổi tang, lẽ nào còn bắt mày đổi tang một lần nữa? Mày cứu cả mày và ông nội mày vì mày không chết được, lẽ nào còn để ông nội mày chết thêm lần nữa? Tôi chưa từng nghe cái thuyết người chết mỉm cười, người sống bị mất hồn này, nhưng tôi nghe từ những lời của ông Vương thì hiểu rằng dù ông nội đã chết, vẫn đang bảo vệ tôi sẽ không hại mình. Nhưng ông càng thương tôi càng không đành lòng mở quan tài lần nữa. Thế là tôi lại hỏi một câu, chẳng lẽ ngoài việc mở quan tài ra không còn cách nào khác sao? Ông Vương nói, cậu đừng hỏi tôi, dù sao tôi cũng không còn cách nào khác. Với lại cậu cũng có thể không mở quan tài, đối với tôi cũng không ảnh hưởng gì. Chỉ là đừng trách tôi không nhắc cậu, chờ đến khi 8 người kia chết đi thì cũng gần như đến lượt cậu rồi, đến lượt tôi. Chẳng phải ông ấy chỉ đào tổng cộng 9 cái hố sao? Sao lại còn liên lụy đến tôi? Ông Vương cười lạnh một tiếng, nếu không liên lụy đến cậu sẽ ngủ trên quan tài sao? Cứ mỗi người trong số 9 người đó chết đi, cậu sẽ mất một hồn hoặc một vía. Đến ngày thứ 10, 3 hồn 7 vía đều mất hết. Cậu nói xem cậu có chết không? Tôi bị những lời của ông Vương làm cho kinh ngạc vô cùng. Chưa kịp hoàn hồn, trưởng thôn đã vội vàng nói với ông Vương, trong làng không thể chết thêm người nữa. Ông Vương nói, cậu đừng tìm tôi, ngoài việc mở quan tài, tôi không còn cách nào khác. Thế là trưởng thôn lại nói với tôi, thằng chó con, tao biết mày có lòng hiếu thảo, nhưng làng thực sự không thể chết thêm người nữa. Thấy trưởng thôn như vậy, tôi đành gật đầu, đồng ý đi về phía quan tài. Nắp quan tài nặng hơn tôi tưởng rất nhiều. Tôi dùng vai đẩy nắp quan tài, mới chỉ có thể dịch chuyển nắp quan tài ra một chút. Khi nắp quan tài được mở ra, ông Vương liền bổ một nhát rìu tới. Nửa cây rìu đã cắm vào trong quan tài, rồi ông ấy vươn tay kéo. Toàn bộ nắp quan tài đã bị ông ấy kéo lật úp vào bên trong. Ông cụ nằm yên tĩnh trong quan tài, giống hệt với đá phong quan, chỉ có khóe miệng ông ấy nhếch lên còn khoa trương hơn trước. Nhưng dù vậy, trên mặt ông vẫn không có một nếp nhăn nào. Ông Vương đến gần, liếc nhìn ông rồi tự mình gật đầu. Này cậu bé, giúp tôi lật xác ông nội cậu lại. Lời vừa dứt, ông Vương định ra tay, nhưng trưởng thôn vội vàng đi tới, ngăn cản ông Vương. Ông có ý gì vậy? Ông muốn chú Hữu tuyệt tử sao? Cái gì cơ? Trưởng thôn nói, chẳng lẽ ông nội tôi chưa từng nói ông rằng với lật người chết, họ sẽ tuyệt tử tuyệt tôn sao? Tôi lắc đầu nói chưa từng nghe ông nội nói qua. Nhưng ông Vương nghe lời trưởng thôn nói, lại buông lời chửi rủa. Cậu biết cái quái gì? Nếu không muốn làng của các cậu có thêm xác chết lật, thì hãy lật xác chú Hữu lại. Nếu không, dù có Thiên Vương lão tử đến, 9 người bọn họ cũng đều phải chết. Ông Vương nói. Khi nói những lời cuối cùng đó, ánh mắt nhìn tôi rất kiên định, ra hiệu cho tôi cùng ông ấy đi lật xác ông nội lại. Trưởng thôn liền kéo tôi lại. Ông ấy nói với ông Vương, không thể lật được, chú Hữu chỉ có một mầm độc này thôi, tôi không thể để ông ấy chết. Ông Vương nói, ông là đồ ngốc. Thi thể chú Hữu nếu nằm ngửa mới bị tuyệt tử, chẳng lẽ ông chưa thấy sự kỳ lạ trên người chú Hữu sao? Trưởng thôn hỏi ông ta có gì kỳ lạ. Ông Vương hừ lạnh, khó thấy người chết nào nước mắt chảy trên mặt lại còn nhe răng cười. Tôi từng nghĩ nước mắt người quá cố đều như vậy, nhưng giờ xem ra không phải. Vậy sao thi thể ông tôi lại cười? Ông Vương nói, đó là vì trên đầu chú Hữu vốn dĩ không có mặt. Ông Vương, ông coi tôi là người mù sao? Một khuôn mặt rõ ràng đang ở trên mặt ông tôi, ông lại bảo không có mặt. Tôi cảm thấy chỉ số Y của mình bị xúc phạm. Ông Vương không vội giải thích, chỉ nói một câu, các người từng thấy khuôn mặt cụ già 70-80 tuổi nào không có nếp nhăn chưa?
Dù trong lòng tôi có nhiều nghi ngờ, có nhiều bất đắc dĩ, lúc này cũng chỉ có thể miễn cưỡng chấp nhận quan điểm của ông Vương, nhưng tôi vẫn không hiểu. Nếu trên đầu ông tôi không có mặt, vậy khuôn mặt tôi thấy là gì? Ông Vương không để ý câu hỏi của tôi, mà lại gọi tôi giúp ông ấy lật thi thể ông tôi lại. Lần này, trưởng thôn không ngăn cản. Sau khi lật thi thể ông tôi lại, tôi và ông Vương cùng nhau lại đậy cái nắp quan tài, bị nứt một khe, lại đậy nắp quan tài. Sau tất cả chuyện này, ông Vương mới ngồi cạnh đống tro tàn lửa trại, mặt ông ấy tràn đầy vẻ mệt mỏi. Tranh thủ ông ấy có thời gian, tôi lại hỏi một lần nữa, khuôn mặt trên đầu ông tôi là gì? Ông Vương không trả lời tôi ngay, mà lấy tẩu thuốc ra, châm lửa hút một hơi thật mạnh rồi mới nói với tôi. Ban đầu ông nội anh không nói với anh, tôi cũng không tiện mở lời. Nhưng ông nội anh đã làm ầm ĩ chuyện lớn thế này, có lẽ sớm muộn gì anh cũng sẽ biết thôi. Tôi nghe những lời này mà mặt đơ ra, trưởng thôn cũng vẻ mặt hoang mang. Ông Vương lại rít một hơi thuốc lào, rồi hỏi tôi, thằng bé, con có biết ông nội con từng gọi là gì không? Tên đó được viết thêm ra, dù tôi không hiểu, nhưng vẫn làm theo. Dùng một cây que nhỏ, viết ra 3 chữ Trần Hữu Vi. Ông Vương lại lắc đầu, giơ tay giật lấy cây que, vẽ một gạch trên chữ Hữu, rồi viết thêm chữ Hữu ở phía trên. Ông Vương nhấn mạnh, từng là Trần Hữu Vi. Trần Hữu Vi là do ông ấy tự đổi sau này. Con có biết trước đây ông nội con làm nghề gì không? Tôi nói, làm gì có. Ông ấy là nông dân chính hiệu mà. Lời tôi vừa nói ra, ông Vương không nhịn được cười khẩy một tiếng. Ông nội anh là nông dân chính hiệu? Nông dân ư? Trên đời này cũng không còn nông dân nữa rồi. Tôi không hiểu ý ông ấy. Ông ấy tiếp tục giải thích rằng, dù sao thì sớm muộn gì anh cũng sẽ biết thôi. Ông ấy cũng không nói cho anh, ông nội trước khi chưa đổi tên, từng là một tà tượng sư nổi tiếng. Mà ông nội anh là truyền nhân đời thứ 10 của thợ đóng giày, có thợ đóng giày riêng. Kiểu người này trước đây rất phổ biến, nhưng bây giờ cơ bản không còn thấy nữa. Thế mà điều tôi không biết là, ngành này lại còn có sự truyền thừa sư môn, lại còn có các tông phái. Ông Vương khinh thường cười một tiếng. Ông nói những thợ giày tà đó chuyên sửa giày cho người Tây đó. Tôi nói thợ giày này chuyên làm giày cho người chết. Giày tà chia ra đường trái phải có âm dương, là thợ giày âm của họ, câu cửa miệng của họ. Cháu chưa từng nghe ông cháu nhắc đến sao? Tôi lắc đầu, nói rằng mình lần đầu nghe nói trên đời lại còn có sự phân biệt giữa thợ giày Tây và thợ giày âm. Vậy ông tôi là người của phái thợ giày âm sao? Ông Vương gật đầu. Phái thợ giày này từng có 4 thợ giày, chuyên môn là hỗ trợ theo lý lẽ. 3 người đầu đều đã chết. Không đúng, cả 4 người đều đã chết. Tiếc cho những kỹ thuật giỏi đó. Tôi ngày càng không hiểu, cái giáng tộc mà ông ấy nói là cái quái gì vậy? Quan trọng hơn là những gì ông ấy nói có nửa xu liên quan gì đến khuôn mặt kỳ lạ của ông tôi không? Ông Vương cười khẩy một tiếng. Mấy đứa nhóc các cháu, những thứ của tổ tiên sớm muộn gì cũng phải giao phó vào tay các cháu thôi. Đến lúc cần dùng đó, các cháu mới biết. Mặc Tử từng nói hai mắt mù quáng. Thấy tôi không tiếp lời, ông Vương chủ động hỏi tôi, cháu có biết tại sao ông cháu lại đổi tên không? Tôi nghĩ một lát, nhớ lại những tiểu thuyết võ hiệp từng đọc, thử đáp, để trốn tránh kẻ thù truy sát. Ông Vương nhìn tôi như nhìn một kẻ ngốc, nhìn tôi, sau này cháu nên bớt đọc tiểu thuyết võ hiệp đi. Ông ấy đổi tên là vì cái thứ trên đầu ông ấy đó. Tôi hỏi rốt cuộc đó là thứ gì? Tại sao lại giống hệt khuôn mặt ông tôi? Ông Vương cười nhìn tôi một cái, rồi hỏi ngược lại, làm sao cháu lại dám chắc thứ này giống hệt khuôn mặt ông cháu? Tôi lớn lên bên cạnh ông tôi từ nhỏ, ông tôi trông như thế nào, lẽ nào tôi lại không biết sao? Trưởng thôn cũng gật đầu phụ họa, cho biết thứ đó quả thật giống hệt khuôn mặt ông tôi. Ông Vương bật cười một tiếng. Cháu lớn lên bên cạnh ông cháu từ nhỏ, là cháu đã chắc chắn biết ông cháu trông như thế nào rồi sao? Với lại, cháu có chắc khuôn mặt cháu thấy từ nhỏ đó chính là khuôn mặt ban đầu của ông cháu không? Ông Vương dừng lại một chút, tiếp tục nói, nếu như ngay từ đầu, thứ đó đã luôn ở trên mặt ông cháu rồi thì sao? Chỉ một câu nói ngắn ngủi, tôi lập tức cứng họng. Vì ông Vương nói ông tôi là một trong 4 thợ giày kiệt xuất nhất của phái. Vậy nếu trên mặt ông ấy thật sự có thứ gì đó, lẽ nào ông tôi lúc còn sống lại không thể phát hiện ra sao? Tuy nhiên, khi tôi đắc ý, ông Vương lại dùng một câu nói nữa khiến tôi mất cảnh giác. Ông ấy nói, nếu như thứ đó là do ông cháu tự chủ động gắn lên thì sao? Tôi sững sờ tại chỗ hồi lâu không hoàn hồn lại được. Ông tôi đang yên đang lành, tại sao lại phải gắn thứ này trên mặt ông ấy? Rốt cuộc là thứ gì mà có thể khiến ông tôi đeo suốt mấy chục năm, lại còn che giấu kỹ đến mức tôi chưa từng phát hiện ra? Ông Vương nói, thứ này các cháu đều đã thấy. Tôi và trưởng thôn nhìn nhau, đều thấy sự hoang mang trong mắt đối phương. Ông Vương dường như không vội vàng công bố đáp án, mà hỏi ngược lại tôi, thằng nhóc, cháu đã từng thấy ông cháu rửa mặt chưa? Tôi thật nhớ lại một chút, sống cùng ông nội suốt 20 mấy năm qua, tôi hình như đúng là chưa từng thấy ông rửa mặt. Ông Vương nói, không chỉ chưa từng rửa mặt, chắc là mặt ông ấy chưa từng đổ mồ hôi nhỉ? Nghe ông ấy nói vậy, hình như đúng là như vậy. Tôi vội vàng hỏi tại sao? Chỉ là như vậy. Ông ấy nói đó là vì cái thứ trên mặt ông ấy một khi dính nước sẽ biến thành như cái mà con đang thấy bây giờ. Nghe đến đây, tôi cuối cùng cũng vỡ lẽ. Lý do mặt ông nội tôi biến thành như bây giờ, thì ra là vì nước mắt của tôi đã nhỏ lên mặt ông ấy. Nhưng rốt là thứ gì mà lại có đặc tính kỳ diệu như vậy? Ông Vương nói thứ này rất phổ biến. Chào con,
Con hãy thử nghĩ xem thứ gì có nếp nhăn, một khi dính nước sẽ trở nên mịn màng. Tôi nghĩ mãi rồi nói là giấy sao. Ông Vương vội vàng nhả khói thuốc vừa hít vào rồi nói, đúng vậy, cái thứ dán trên đầu ông nội con chính là một tờ giấy có vẽ ngũ quan. Nếu là một tờ giấy thì tất cả chuyện này đều có thể giải thích được sao? Như một khuôn mặt vẽ trên giấy, làm sao có thể giả mạo như thật được? 20 mấy năm, ông Vương lại khinh thường nói, người bình thường vẽ thì đương nhiên không được, nhưng nhà họ Ngô vẽ thì khỏi phải nói. 20 mấy năm, thậm chí 200 năm cũng không thành vấn đề. Người nhà họ Ngô, tôi không nhớ nhà chúng tôi có quen ai họ Ngô. Còn họa sĩ họ Ngô thì càng không thể có liên hệ gì. Ông Vương nói, người nhà họ Ngô không phải là họa sĩ bình thường, mà là thợ vẽ. Thợ vẽ cũng giống ông nội tôi, cũng là một dạng thợ thủ công. Tôi không hiểu. Hơn nữa, tôi càng không hiểu sao ông nội tôi lại phải dán một khuôn mặt giấy lên đầu. Ông Vương nói, nếu con biết về thuật thay đầu đổi mặt, thì con sẽ biết tại sao ông nội con lại phải làm vậy. Nghe những lời này, tôi nhanh chóng có vài suy đoán. Đổi mặt chính là thay một khuôn mặt, người lớn tuổi, cơ thể và da tóc. Quan niệm thù ư cha mẹ đã ăn sâu vào tiềm thức, để họ đi thay một khuôn mặt, thà giết họ còn hơn. Ông Vương gạt bỏ sự nghi ngờ của tôi, nói rằng bọn nhóc các con cứ nghĩ trăng nước ngoài tròn hơn, mà không biết thuật thay đầu đổi mặt này. Tổ tiên chúng ta đã biết từ mấy ngàn năm trước rồi, lại là thuật thợ. Ông Vương đã nhắc đến từ này lần thứ hai. Ông ấy tiếp tục nói về cách thao tác cụ thể của thuật thay đầu đổi mặt. Tôi không biết, nhưng tôi biết đây là thủ đoạn của dòng họa sĩ thủ công. Họ biết khi thi triển thuật thợ, họ cầm một cây bút vẽ trong tay. Nghe nói không chỉ có thể vẽ da vẽ xương, mà còn có thể vẽ lừa người thường. Người bình thường muốn che giấu thân phận, đổi tên, đổi chỗ sống là được rồi. Nhưng thợ thủ công thì khác. Trên người họ có khí chất ương ngạnh, trong mắt một số người như ngọn đuốc ban đêm chói mắt vô cùng. Nếu không biết cách giấu cái khí chất đó đi, muốn sống cuộc sống bình yên, hoàn toàn không thể. Lời ông Vương nói, tôi nửa hiểu nửa không. Nhưng tôi lại hiểu rằng lý do ông nội phải thay đầu đổi xương là để che giấu thân phận thợ thủ công của ông ấy. Đây không phải là trốn tránh kẻ thù truy sát sao? Ông Vương cau mày nói, theo tôi được biết, ông của anh đã thay đổi danh cách đây 55 năm. Năm đó xảy ra chuyện lớn. Anh là sinh viên đại học. Chẳng lẽ anh không biết năm nay là năm 2021 sao? Vậy 55 năm trước chính là năm 1966. Năm đó cả nước. Khi nghĩ đến đây, lưng tôi toát mồ hôi lạnh. Có rất nhiều lời nghẹn ở cổ họng không nói ra được. Ông Vương biết tôi đã nghĩ ra, nên không nói thêm gì nữa, mà đứng dậy nói với trưởng làng, đi gọi người đi. Ông của anh ấy, cái quan tài này không thể đặt ở đây. Trưởng làng vội hỏi, không đặt ở đây thì có thể đặt ở đâu? Ông Vương khó chịu nói, tôi mặc kệ anh đặt ở đâu, dù sao cũng không được đặt ở đây. Nhìn thái độ kiên quyết và tự tin của ông Vương khiến người ta có cảm giác an toàn một cách khó hiểu. Hơn nữa, thi thể ông đã được lật lại thì trong làng chắc sẽ không còn người chết nữa. Nhưng tôi vạn lần không ngờ mình đã sai lầm đến mức nào. Trưởng làng rõ ràng cực kỳ tin tưởng ông Vương. Sau khi nghe lời ông ấy, tôi và trưởng làng bàn bạc rồi quyết định tạm thời đưa quan tài ông tôi đến nhà thờ tổ ở giữa làng. Sau khi có quyết định này, trưởng làng liền ra ngoài. Trong sân chỉ còn lại tôi và ông Vương. Tôi hỏi ông Vương, vì sao quan tài ông tôi không thể đặt trong sân nhà tôi? Ông Vương nghe lời này, trên mặt lộ ra một tia ngạc nhiên, sau đó liếc nhìn tôi từ trên xuống dưới. Chú em, cái quan tài này, cho dù có để nó mục nát trên dốc, cũng tuyệt đối không thể vào sân nữa. Ông ấy tiếp tục hỏi tôi, anh có biết vì sao không thể vào nhà nữa không? Tôi lắc đầu nói không biết. Ông ấy nói, đó là vì cái quan tài này, nếu nó vào nhà lần nữa, thì sẽ có người chết một cách oan uổng. Kiêng kỵ này, trong làng trẻ con 3 tuổi cũng biết. Sao anh lại không biết được? Tôi không biện minh gì nhiều, vì tôi thực sự không biết điều kiêng kỵ này. Thậm chí trước đây tôi còn chưa từng nghe qua. Ông Vương nhíu mày, rồi cúi đầu lẩm bẩm một câu. Ông ấy không dạy anh thuật giáng ma. Điều này con có thể hiểu được, tôi cũng có thể thông cảm. Nhưng ngay cả phong tục dân gian vùng quê mà ông ấy cũng không cho anh biết, thì điều này hơi khó hiểu. Sau khi lẩm bẩm một lúc, ông ấy lại lắc đầu, nói, thôi kệ đi, không quan tâm nữa, mau chóng hoàn thành việc này, rồi sớm rời khỏi cái nơi quỷ quái này. Nói xong, ông ấy không nói gì nữa, mà lại đóng những chiếc đinh đã rút ra trước đó vào chỗ cũ. Sau khi đóng hết tất cả các đinh, ông Vương lại ngồi xổm xuống đất, trên mặt lại tràn đầy vẻ mệt mỏi. Trưởng làng đã ra ngoài một lúc rồi, không biết bao giờ mới tìm được người. Trong sân yên tĩnh chỉ có tiếng ông Vương hút thuốc. Lại một lúc sau, tôi mới dám lấy hết can đảm hỏi, ông Vương, tại sao lại lật thi thể ông tôi? Trong làng sẽ không còn ai chết nữa. Ông Vương nhả một làn khói, ung dung nói, vì bất hiếu có 3 điều. Không có con nối dõi là lớn nhất. Chuyện này rốt cuộc là sao? Sống chết đâu liên quan gì? Sao lại dính dáng đến truyền thống hiếu đạo? Ông Vương nói, nhóc con, ta hỏi con, nếu bây giờ có một ông lão không có con nối dõi, đến lúc sắp chết, ông ta sẽ nói gì? Vậy nếu ý nghĩ bất hiếu có 3 điều, không có con nối dõi là lớn nhất, đã ăn sâu vào tiềm thức của người già, thì khi sắp chết, chắc chắn ông ta sẽ cảm thấy không còn mặt mũi nào gặp tổ tiên. Ông Vương vỗ đùi cái bốp, đúng vậy, chính là không còn mặt mũi gặp tổ tiên. Vậy nếu không còn mặt mũi,
Có phải nghĩa là người đó chết không có con cháu chôn cất không? Đây là cái lý lẽ vớ vẩn gì vậy? Tôi lần đầu nghe đấy. Với lại, ông nội tôi đâu phải không có con cháu. Logic này hoàn toàn không hợp lý. Ông Vương cười khẩy một tiếng, rồi nheo mắt nhìn tôi nói, nhóc con thử nghĩ xem, thật sự không hợp lý sao? Thấy tôi không nói gì, ông ta tiếp tục nói, nếu không hợp lý, thì anh Vĩ và Trần Cốc Tử đã chết. Những người đã khiêng quan tài ông nội con lên núi cũng sẽ lần lượt chết. Rồi là anh Vĩ, đợi bọn họ chết hết rồi sẽ đến lượt con chết. Tôi cảm thấy đầu mình bị một cú đánh mạnh. Ông Vương nói không sai, logic này hợp lý. Chỉ là chuyện này quá vô lý đi. Chỉ vì ông nội tôi không có mặt mũi, nên những đạo sĩ làm phép cho ông, những người khiêng quan tài ông lên núi, thậm chí cả cháu ruột của ông cũng phải chết. Vậy nếu tính như vậy, chỉ vì có người gặp tai nạn bị mất mặt, thì sau khi người đó chết và được chôn cất, chẳng lẽ cả nhà đều phải chết sạch sao? Ông Vương hừ lạnh một tiếng. Chẳng lẽ những người khác cũng như ông nội con, có tranh vẽ để thay đổi dung mạo cho họ sao? Người bình thường khi chôn cất đều nằm ngửa mặt lên, mục đích là để tổ tiên xem xét mình có mặt mũi không. Nên nếu chỉ nằm sấp khi chôn cất, tổ tiên sẽ không chắc chắn người này có mặt mũi hay không. Đương nhiên sẽ không để người đó không có con cháu nối dõi. Logic này, nếu không phải ông Vương chỉ ra, tôi đã không thể nghĩ ra. Tuy nhiên, tôi nhanh chóng nhận ra có một lỗ hổng trong đó. Tôi hỏi ông Vương, theo logic của ông nội tôi bị chôn cất không mặt mũi, vậy thì con cháu của ông ấy, tức là tôi phải chết. Vậy thì mấy thầy cúng và những người khiêng quan tài có liên quan gì? Ông Vương bực bội nói, con đừng quên, ông nội con tuy bị đổi mặt, che giấu thân phận và khí chất ban đầu, nhưng suy cho cùng ông vẫn là một thợ thủ công. Bọn họ chôn cất ông, tức là đang hại ông. Với thủ đoạn tà ác của ông nội con, bọn họ không chết thì ai chết? Tôi nghe những lời này, vô cùng kinh ngạc, hỏi ông ta, ông nội tôi đã chết rồi, còn có thể bảo vệ tôi sao? Ông Vương hừ lạnh một tiếng, nếu không thì làm sao hắn được gọi là tà thợ, có ý tự ti về tứ kiếp. Nghe đến đây, tôi thường thở dài một tiếng. Nếu ông tôi được chôn cất trễ 2 ngày, có phải ông Trần đã không chết không? Ông Vương gật đầu. Thật ra ông ấy vốn dĩ không cần chết, nhưng tôi không ngờ lại có một sự cố xảy ra. Tôi vội vàng hỏi chuyện gì bất ngờ. Ông ấy nhìn tôi và nói từng chữ một. Ông của cậu đã chết sớm hơn dự kiến. Chết sớm hơn dự kiến là sao? Chẳng lẽ cái chết có thể được kiểm soát theo kế hoạch sao? Tôi mở to mắt, nhìn ông Vương với vẻ mặt không thể tin được. Ông Vương gật đầu. Đúng vậy, đúng như cậu nghĩ đấy. Ông của cậu đã tự sát. Mặc dù tôi đã đoán được, nhưng lời này từ miệng ông Vương nói ra vẫn khiến tôi như bị sét đánh. Tôi biết cái chết của ông nội có điều kỳ lạ. Dù sao thì trước đêm tốt nghiệp, tôi còn gọi điện cho ông nội. Lúc đó ông ấy còn rất khỏe mạnh. Sao chỉ trong vài ngày đã mất rồi? Thì ra ông ấy tự sát. Nhưng tại sao ông tôi lại phải tự sát? Với lại, tại sao ông Vương biết ông tôi tự sát? Tôi trừng mắt nhìn ông Vương, hy vọng ông ấy có thể cho tôi một lời giải thích. Ông Vương bình tĩnh nói, ông của cậu biết sẽ có người nghi ngờ, nên mới đặc biệt hẹn tôi. Đợi 2 ngày sau khi ông ấy mất, tôi sẽ đến sắp xếp việc chôn cất. Ai ngờ tôi đã đến sớm 1 ngày mà vẫn đến muộn. Sau khi nghe những lời này, tôi thấy ông Vương rất đáng ngờ. Với tư duy logic của một người bình thường, nếu ông ấy biết người khác muốn tự sát, thì phải lập tức ngăn cản hoặc báo cảnh sát. Chứ làm sao có thể để người khác tự sát thành rồi mới chạy đến lo hậu sự được. Ông Vương thở dài một tiếng. Đây chính là số mệnh của người thợ. Lúc sống dù có vẻ vang đến mấy, sau khi chết cũng là tai họa. Mặc dù ông của cậu hơn nửa đời chưa từng dùng thuật giáng, nhưng cuối cùng vẫn là một người thợ. Nếu ông ấy không tự sát, thì sẽ trở thành bộ dạng như bây giờ. Cái bộ dạng như bây giờ ông ấy nói chính là người làm lễ siêu độ cho ông tôi. Những vị tiền bát cõng quan tài cho ông ấy, và cả đứa cháu ruột của ông ấy đều sẽ chết. Ông Vương nói, ngoài việc hẹn một thời gian, tôi không nghĩ ra cách nào khác. Dù sao tôi cũng không thể luôn ở bên cạnh ông của cậu, chờ cho đến khi ông ấy chết. Tôi nói, vậy cũng không phải đi theo con đường cực đoan này. Ông nội hoàn toàn có thể tìm một người ông ấy tin tưởng. Lúc hạ táng, đặt thi thể ông ấy nằm sấp để hạ táng. Chỉ là nó không hữu ích chút nào. Quang Quang sẽ nói về nó trước. Cậu còn nhớ trước đây khi muốn lật người ông nội không? Trưởng thôn đã phản ứng thế nào? Lời này nghe có vẻ bình thường, nhưng tôi lập tức hiểu ra ý ông ấy là gì. Người chết chờ mình là tuyệt tự. Quan niệm tuyệt tôn đã ăn sâu vào ngôi làng này, trong lòng mỗi người dân. Trưởng thôn tin tưởng Vương Quan Sinh đến thế mà còn dám đứng ra ngăn cản. Nếu là người khác làm, ai có thể đảm bảo tự mình lật được thi thể ông tôi? Sau một hồi im lặng, ông Vương mở lời nói với tôi, thật ra cậu cũng đừng quá buồn. Kết cục này của ông cậu đã được coi là khá tốt trong giới thợ rồi. Không lâu trước đây, một thợ hồ đã chết, suýt nữa bị sự tắc trách của ông nội cậu khiến cả đời không thể siêu thoát. Trong lòng vốn đã khổ sở rồi, tôi nghe thấy ông Vương đang muốn an ủi, nhưng lại không phải lời an ủi. Không nhịn được mà đối lại một câu, cái loại thợ hồ khốn kiếp gì thế, làm sao lại không thể an hưởng tuổi già? Ông Vương vỗ vai tôi, nói, nhóc con à, cháu đừng buồn như vậy. Hiện tại cái kết này đối với ông nội cháu mà nói, thực ra là tốt nhất rồi. Hơn nữa, ông nội cháu trước khi đi không có gì phải vướng bận đâu. Ông ấy thấy tôi nhìn mình thì tiếp tục nói, khi ông nội cháu 6 ngày trước đến tìm tôi, đã nói một câu,
Dù sao thì cháu tôi cũng sắp tốt nghiệp đại học rồi, thà ở lại gây họa cho người khác, chi bằng nhân lúc còn hơi thở thì chấm dứt luôn. Nghe những lời này, tôi lập tức vỡ òa, nước mắt như nước sông vỡ đê vậy, không ngừng chảy xuống. Ông Vương lần này không khuyên tôi, chỉ ngồi xổm một bên liên tục hút thuốc, lông mày nhíu chặt, không biết đang nghĩ gì. Trưởng thôn mãi đến trưa mới về. Đi theo sau ông vẫn là 8 người lúc trước, chỉ là nhìn vẻ mặt của họ có chút sợ hãi khi vào sân nhà tôi. Trưởng thôn rất vất vả mới gọi những người đó vào sân, rồi đứng một bên chờ đợi. Ông Vương dặn tôi vốn tưởng ông ấy sẽ làm phép cúng bái, sau đó mới cho người khiêng quan tài. Nhưng không ngờ ông ấy lại trực tiếp đứng dậy vỗ vỗ vào quan tài ông nội tôi, nói với 8 người kia: khiêng vào từ đường, ở giữa, đừng nghỉ hơi hay nói chuyện, có người gọi các ngươi đừng lên tiếng. Trong đám đông có người nhỏ giọng hỏi: nếu lên tiếng thì sẽ thế nào? Ông Vương nói: cái xác cũ chính là kết cục của các ngươi. Lời này vừa nói ra, những người có mặt đều hít vào một hơi khí lạnh, không nói hai lời, quay người định bỏ đi. Nhưng họ còn chưa đi được mấy bước, đã bị một câu nói của ông Vương làm cho đứng hình. Ông Vương nói: vốn là các ngươi khiêng về, nếu không đưa ông ấy lên núi lại, các ngươi nghĩ chú lớn sẽ để các ngươi yên sao? 8 người đó đứng đờ người ra vài giây tại chỗ, rồi đều đi đến trước mặt ông Vương, từng người một mặt mày rầu rĩ, cầu xin ông ấy cứu mạng. Ông Vương nói: cứ làm như lời ta đã nói, khiêng quai vào từ đường, đến lúc đó sẽ đưa lên núi đảm bảo các ngươi sẽ không có chuyện gì đâu. Sau lời đảm bảo của ông Vương, họ lập tức bắt tay vào làm, chỉ vài thao tác đã buộc lại quan tài chắc chắn, cắm đòn khiêng vào. Ông Vương trước tiên lấy đèn trường minh từ dưới quan tài ra, giao vào tay tôi, rồi dặn dò trưởng thôn mang theo ghế dài, còn ông ấy thì vác một cái giỏ mây phủ vải đen trên lưng, chậm rãi theo sau chúng tôi. 8 người khiêng quan tài trên đường đều ghi nhớ kỹ lời ông Vương dặn, dù ai khuyên nhủ họ chỉ im lặng khiêng quan tài, không mang ai cả, ai gọi cũng không đáp mà nhanh chóng khiêng quan tài đến từ đường. Sau khi đến từ đường, ông Vương đặt quan tài trước cửa để trưởng thôn dẫn theo. Tôi vào trước thắp hương đốt vàng mã cho tổ tiên nhà họ Trần, khẩn cầu tổ tiên nhà họ Trần đừng trách tội. Cùng lúc đó, ông Vương gọi 8 người khiêng quan tài, khiêng quai vào từ đường. Thế nhưng khi quan tài va vào ghế, tiếng loảng xoảng vang lên trong đại sảnh từ đường. Trên bàn thờ, tất cả bài vị tổ tiên nhà họ Trần gần như cùng lúc đổ rạp về phía trước, tất cả đều rơi xuống trước mặt chúng tôi. Tôi nghe thấy ông Vương kêu lên một tiếng thảm thiết. Khi quay đầu lại thì thấy toàn thân ông ta run rẩy không ngừng, và không hề báo trước, ông ta gào lên một câu, cúi đầu trước ngôi vị. Mọi người xưng thần: xong rồi, chết hết.